Cool 100% sữa tươi từ trang trại bò sữa chất lượng cao, hỗ trợ cao lớn và đề kháng. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Long Chun 25 tuổi, người thanh niên mới lớn cũng bắt đầu hành trình gánh em. Những đứa trẻ thiếu sự chăm sóc, dạy dỗ của cha mẹ đã nương tựa vào nhau như thế, nhưng vẫn luôn có những bất đồng. Con sợ cái cảm giác mà không có một người thân nào ở bên mình để mình dựa dẫm vào người ta ấy. Có bao giờ vì giận quá mà anh Long dọa là anh Long sẽ bỏ con không? Dạ, có. Tao không có trách nhiệm gì cả luôn mà. Cũng còn đó những vết sẹo. Em còn cảm thấy ghét anh nữa không? Mời quý vị khán giả cùng đón xem Làm cha tuổi 25. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Chương trình được đồng sản xuất bởi thương hiệu Love Cool và MCV Group và sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh MCV Media. Và người bạn đồng hành với Ngọc Lan không ai khác đó chính là tiến sĩ tâm lý Tô Nha. Chào chị. Hey. Hey. Thưa quý vị, trải qua rất là nhiều những cái số phát sóng rồi thì đa số là chúng ta đều được trò chuyện với lại các con nè và ba mẹ nè. Nhưng đặc biệt ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trò chuyện với hai anh em. Tuy nhiên rằng là anh thì cũng như là cha vậy. Trường hợp này thực ra trong cuộc sống á, chị cũng có thấy nhiều nha. Ngay bây giờ thì Ngọc Lan xin phép mời quý vị hãy gặp gỡ hai vị khách mời của chúng ta, Long Chun và Long Bé. Wow. Chào Long Chun, chào Long Bé. Ôi là trời ơi. Hôm nay con cảm thấy như thế nào nè? Con cảm thấy khá là vui và hồi hộp. Hôm nay con có thể bày tỏ hết tất cả cảm xúc của con ở đây ạ. Rồi em có nhiều cái mình phải sửa không? Chứ bên kia kỳ vọng đó. Tại bên kia kỳ vọng cũng nhiều, tại vì ở nhà là cũng không có bao giờ dám thể hiện gì quá nhiều hết á. Không, tôi cũng không dám, để nhìn ánh mắt này là thôi nghỉ luôn nha. Em hiền nha. Em hiền nha. Mọi người đừng xem video nhiều mà nghĩ em là một cái người mà ghê gớm. Đấy chỉ là sự diễn xuất thôi, còn ở ngoài thì Y như diễn. không, ở ngoài thì trầm tính hơn. Có. Chị không nói gì hết. Thế Long Chun thì sao? Thật ra em đã mong chờ được đến chương trình rất là lâu rồi. Bởi vì là em biết là chương trình luôn là gỡ những cái nút thắt ở trong gia đình. Mà những cái nút thắt đó đôi khi chúng ta có thể nhìn thấy và đôi khi chúng ta không thể nhìn thấy. Và em rất muốn hai anh em cũng có một lần rõ ràng với nhau trong cái vấn đề đó. Nghe cái từ rõ ràng đó Thấy tự nhiên áp lực quá. Thôi bây giờ chúng ta giải trí chút xíu đi. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Em được mang tên là game hiểu ý. Nếu thang điểm 10 thì Long lớn sẽ tự cho điểm mình. Nếu mà em hiểu về Long Bé, Đúng. em tự cho em 10 điểm. Wow. Còn nếu như Long Bé hiểu về em có nhiều điểm trên 10 điểm. Trẻ con ngây thơ lắm. Long Bé, con hiểu anh Long lớn bao nhiêu? Con cũng chọn 10 trên 10 luôn ạ. Thấy chưa? Vậy anh Long lớn hiểu con 3 trên 10 ạ. Vừa lắm, vừa. Trời ơi. Lần giận nhau lâu nhất của hai anh em là bao lâu? Mời viết đáp án. Lâu nhất. Rồi, xin mời đáp án. 1 tiếng. Bên Trời kia 1 ơi. ngày. Tại sao? Mấy cái lần con bị quật xong ấy. Là tới 2 ngày sau anh Long Chun mới hết giận. Thế đấy là con thấy hình như 2 ngày. Trong 2 ngày đó là anh Long Chun không nói chuyện với con hay sao? Không phải không nói chuyện mà anh hơi cọc ấy. Người ta tổn thương tới 2 ngày lận cái nha. gì còn có 1 tiếng Long Tại vì lớn. không bao giờ giận quá tiếng ấy đó, đấy là tự cảm nhận thôi. Niềm vui hay nỗi buồn á là nó liên quan đến cái người cảm nhận cái điều đó. Đôi khi chúng ta sẽ có những cái giao ước để cái hành vi yêu thương nó phải được thể hiện rõ ra, để bên đây không có còn hoài nghi trong vòng nhiều. 2 ngày 48 tiếng là 47 tiếng. Nghe giải thích xong thấy hợp lý ghê luôn Đúng á. không? Tôi xác nhận 3 điểm là đúng. Thế là không hiểu nhau lắm rồi. Mỗi khi rảnh rỗi, hai anh em thích làm điều gì cùng nhau nhất? Bắt đầu. Chắc
chắc là quay clip quá. Đáp án có gì nhạy cảm không mà em cười một cách e thẹn vậy Long Lớn? Gấp đồ. Quay clip. Nghỉ chơi đi. Con nghe cô Lan nói chắc là quay clip rồi nè, con nghĩ cái câu đó đúng không? Dạ vâng, con không nhớ ra là lúc rảnh rỗi thì mình hay làm gì, nhưng mà cô bảo là quay clip rồi thì đúng là lúc rảnh thì hai con hay quay clip ấy. Thật ra lúc quay clip là lúc bận đó. Đúng rồi đó, cô Lan nghĩ giống em. Quay clip có gì rảnh. Quay clip là làm việc nó có target đàng hoàng. Em không thấy những lúc anh quay clip anh hay gắt gỏng là bởi vì là đi làm đó, nhưng giải trí không ai thái độ đấy. Đọc cái đáp án của anh là gấp đồ thì Con này nó hơi kỳ kỳ. vâng, hơi Hỏi kỳ thật kỳ. nào có thích gấp đồ không? Con cũng không nghĩ ra cái gì nữa, thấy như là ăn á. Buổi tối con người anh gợi ý là ăn. Không, thật ra lúc mà nghe thấy câu hỏi này cũng hơi tự vấn lương tâm chút xíu. Mình rất ít thời gian rảnh rỗi dành cho Long bé. Xếp đồ này là bởi vì em tìm một cái phương án gọi là chống chế thôi. Chuyến du lịch đầu tiên của hai anh em là ở đâu? Chuyến du lịch đầu tiên. Trời ơi. Rồi nó nhớ mình không nhớ chết rồi. Bên đây theo kiểu ăn chắc rồi, trúng tủ rồi. Chết rồi, không nhớ luôn. Mời đáp án. Yeah. Cái đấy là lần đầu tiên con được đi biển đấy ạ. Mà anh Long là người cho con đi biển ấy, nên là con khá là nhớ cái lần đi đấy. Hồi nhỏ á, Long bé không có được đi đâu ngoài nhà và bệnh viện hết. Cho nên là đến một cái thời điểm bắt đầu mà sức khỏe của em ổn định rồi, anh em cũng kinh tế gọi là tài chính nó cũng chưa gọi là quá ổn định, mà Hạ Long là một cái phương án hợp lý nhất. Bắt xe đò xuống Hạ Long chơi. Đó, anh em chơi 3-4 ngày gì đó cho sung sướng cuộc đời đi. Hai anh em ở Hạ Long là cái gì cũng là lần đầu tiên của cậu ấy hết trơn á. Dạ, cho nên là em cảm thấy là em cũng làm được một cái điều gì đó mà kiểu mình cũng tự hào. Và đó cũng là một trong số những cái lý do đầu tiên khiến em cảm thấy là thật ra nuôi một đứa trẻ nó không có quá khó như những gì mà mình tự đặt ra đâu. Cũng tạo thành một cái động lực cho em là không, phải kiếm thật nhiều tiền hơn, đưa nó đi nhiều nơi hơn để mình lại tiếp tục có cái cảm giác đấy. Mình đáp ứng cái cảm giác của mình trước đã, chứ chưa nói đến em mình. Tuổi thơ của Long bé hiện tại nó có giống em ngày xưa không? Nó có rất là nhiều điểm tương đồng. Có nghĩa là cũng thiếu vắng cái tình thương của bố, của mẹ. Và cũng được một người trong bà con, họ hàng cưu mang. Long Lớn bao nhiêu tuổi á thì Long Lớn nhận cái trách nhiệm chăm sóc Long bé? Khoảng 24, 25. Lúc đó là Long bé cũng lớn rồi. Long bé cũng lớp 3, lớp 4 rồi. Thì tại cái thời điểm em nuôi Long bé là cái thời điểm em cũng bị bệnh. Em có buồn hay không khi mà mình lại mắc bệnh và nó làm thay đổi cái ngoại hình của mình? Thật ra là để mà nói đúng ra thì là em buồn và em tuyệt vọng, gần như là muốn chết luôn ấy, chứ không có muốn sống thêm một ngày nào nữa kiểu như vậy. Em đã có một thời gian rất lâu cứ ngồi để nhìn gương thôi, em cứ há như này. Nhưng mà đến một ngày thì em nhận ra cái việc là mọi người yêu thương mình không phải là vì mình đẹp hay mình xấu, và mình làm nghề không phải là bởi vì mình đẹp, thì bắt đầu em quên hết những cái chuyện ngoại hình đi. Từ đó em mới bắt đầu đứng dậy và em bỏ ngoài tai hết tất cả những cái lời nói ác ý ở trên mạng xã hội. Thực sự có những cái lời mà em mất rất nhiều thời gian để em có thể gạt bỏ nó ra khỏi đầu. Em có thể kể ra không? Ví dụ như là mày sử dụng chất cấm mà mày méo thế, thằng này chắc chơi nhiều lắm. Hay là nặng nề hơn thì nó là tại mày nói nhiều quá, mày khẩu nghiệp nhiều quá nên là nó vào đúng cái miệng mày đó. Thì thực sự là thời gian đầu khi em nghe những cái đấy, bây giờ nói vẫn hơi dùng mình nha, thời gian đấy thì mình buồn nhiều lắm. Lý do tại sao mà đang trong cái giai đoạn mà khó khăn về kinh tế nè, về tâm lý nè, mà em lại quyết định nuôi Long bé? Lúc mà em tỉnh táo ngồi nói chuyện bà ngoại em á, là em nói không nuôi. Tại vì tương lai của cháu đã có gì đâu bà, cháu áp lực lắm, bây giờ cháu nuôi thân cháu còn chưa xong, thì cho nó vào trại trẻ mồ côi đi. Khi buổi tối em về á, thì mẹ nuôi em họ hỏi em là ngày xưa con cũng như em con. Thế nếu mà cái ngày đó mà mẹ cũng từ chối con, thì bây giờ con có trả lời được là con là ai không? Và tự nhiên em cảm thấy bản thân em rất là tệ. Với một cái cậu bé 25 tuổi mà đang ở trong một cái hoàn cảnh nó cũng khá khó khăn về tâm lý cũng như là về kinh tế như vậy, thì nuôi một đứa em thì nó rất là khó. Và bây giờ thì cô Lan hỏi Long bé chút xíu nè. Ngày mà con về con ở với anh Long Chun, nó không ở với mẹ nữa,
thì con thấy nó giống và khác nhau như thế nào? Con thấy là cái lúc con ở với mẹ ấy thì kiểu là mẹ con kiểu khá là chiều con, ý là mẹ con kiểu bị chiều quá mức ấy mẹ con không kiểm soát được nhiều ấy nhưng mà cái lúc con về với anh con thì kiểu là anh con cũng có chiều con, nhưng mà ý là chiều vừa phải ấy, có mức độ thôi à. Cái chị tính ra 5 điểm hồi nãy là 5 điểm cộng đó chứ. Trong cái khao khát của Long bé là Long bé có muốn là cái mức độ mà anh Long lớn hiểu mình đó thì giùm ơn đừng là 3 điểm nữa, nó hãy là 7-8 điểm gì đi. Con có mong muốn cái điều đó không? Được, có đúng không? Dạ. Rồi mình có muốn cải thiện cái điểm 5 của mình không? Dạ muốn chứ. Thôi mình ra chỗ khác mình nói chuyện đi, có những cái chuyện không nên cho Long bé nghe, ở lại đây vui nha. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Cool 100% sữa tươi từ trang trại bò sữa chất lượng cao, hỗ trợ cao lớn và đề kháng. Anh Long rất là bận rộn. Thế thì bận rộn như vậy thì chăm sóc con bằng cách nào? Anh con bận như thế thì anh con sẽ chỉ con cách làm nọ làm kia và anh con bảo là con phải tự lập. Thế là mỗi khi đi học về thì con chơi với ai? Mỗi lần đi học về thì con tắm rửa rồi con tắm rửa ăn cơm, con nhờ anh đặt tô ăn cho ấy. Con ăn xong rồi là hôm nào có lịch học thì con sẽ học tiếp. Học xong thì còn thời gian con chưa phải đi ngủ thì con lấy điện thoại con nhắn tin gọi điện với các bạn nói chuyện cùng ấy. Có bao giờ mà con đòi anh Long chơi cùng con không? Không cô. Với cả là con cũng quen, con lấy chứ việc là không cùng chơi cùng con thấy cũng bình thường. Thật ra thì em không biết cái điều em làm có đúng không. Đó chính là em luôn muốn em phải là một người mạnh mẽ, không có được để cái cảm xúc nó chi phối quá nhiều. Long bé đến với cuộc đời em từ cái lúc mà em bệnh rất là nặng. Và em luôn sợ một cái ngày mà nếu mà Long bé nó chưa đủ trưởng thành mà em không còn sống nữa, mà ở cái độ tuổi đó thì nó sẽ rất là khó. Tại cái thời điểm mà em bị bệnh thì cái bệnh nó rất là hiếm và em nghĩ là bản thân mình không còn sống được lâu và đã có một cái khoảng thời gian em sống như người sắp chết vậy ạ. Thực sự. Chứ em không có hình dung là cuộc đời của em nó bình thường được lại như cũ như bây giờ. Thì em luôn dạy cho em những cái điều là em phải làm tất cả những điều đấy một mình, chứ không phải là phụ thuộc vào anh, phụ thuộc vào người này người kia hay là dựa dẫm vào một ai đó. Và em còn xác định là nếu mà mình đi mình sẽ để lại cho cậu ấy một cái gì, và cái đấy nó sẽ phải quyết định đến như nào đến đời sống của cậu ấy. Nghĩa là thời gian đấy em rất là stress về vấn đề đó và em nghĩ rất là nhiều vấn đề đó. Việc mà người ta được tự do đối diện với cảm xúc nó cũng là một dạng khỏe mạnh không Long? Em hiểu. Ngày hôm nay khi mà đến em nhìn thấy cái điều này rất là rõ luôn. Khi mà hỏi đụng đến những cái để mà có thể chạm đến trái tim của cậu ấy là cậu cũng hơi né. Đôi khi mình cũng hơi tàn nhẫn khi mà bắt nó phải lớn quá sớm như vậy. Nó không đơn thuần là việc lớn quá sớm đâu. Thực ra chị hoàn toàn hiểu cái tâm ý của em. Nhưng mà điều này nó không có lợi với Long bé. Bởi vì cái việc chúng ta mạnh mẽ với cái việc mà chúng ta đối diện được với cảm xúc của mình vốn nó không có gì mâu thuẫn hết. Một cái người mà người ta dám khóc, người ta được phép rơi những giọt nước mắt, điều này không đồng nghĩa với việc là nó không tự lập hoặc là nó yếu đuối. Như vậy thì việc mà mình hình thành cho bạn ấy cái sự tự lập là em đang làm rất là đúng. Vậy thì bây giờ thêm một việc nữa thôi. Đó là hãy cho Long bé hiểu một cái điều rằng là nếu như trong một cái lúc nào đó em quá buồn thì thực ra cái việc mà em được khóc nó cũng là một cái cách để em bình tĩnh hơn. Với lại á, Long bé sẽ dậy thì đôi khi bây giờ mà bạn ấy không có được tự do đối diện với cảm xúc đó, thì đến cái ngày vậy thì bạn bè nè, người yêu nè, định vị bản thân nè, mình là ai trên đời này nè, giá trị mình ở đâu, cộng luôn với một cái lời dạy của ông anh là không được khóc, không được yếu đuối, nó có thể khiến cho thằng bé trở thành một cái người gan lì theo một cái nghĩa mà mình không mong muốn. Thì điều đó nó cũng làm cho em với em của em rất khó kết nối với nhau luôn. Thì thôi bây giờ mình cởi cái trói đó cho thằng bé một tí thì chị nghĩ không có vấn đề gì đâu. Và cái khái niệm mạnh mẽ nó nằm trên cái khả năng của người ta, chứ nó không có nằm trên cái chuyện đơn giản là khóc cười thì gọi là mạnh mẽ hay không. Mỗi lần mà con quay clip á, con được tiền á, con có được giữ tiền đó không hay là anh Long giữ? Quay một clip quảng cáo với anh ấy nhờ thì cứ tính vào là mỗi clip quảng cáo là 100, quay cùng anh ấy đến một đợt thì con sẽ góp lại cái số tiền mà tuần này mình đã quay. Tiền đó con làm gì? Tiền đấy con nhét vào con lợn của con. Nghe hả? Con tính là con sẽ làm gì với con lợn đó? Số tiền đấy sau này mà con đập ra rồi ấy à, mà con thấy nó có kiểu là nó khá là nhiều rồi thì con sẽ chia đôi ra. Và chia đôi ra cho nó bằng nhau. Thì một nửa là con sẽ dùng, con mua những cái gì mà con thích. Cái số tiền còn lại thì con sẽ đưa cho anh con để anh con gọi là như nào, làm từ thiện à.
Cô Lan được biết á là anh Long rất là hay đưa con đi tham gia những cái hoạt động cộng đồng. Kỷ niệm nào mà con nhớ nhất khi là tham gia hoạt động cộng đồng cùng anh Long? Có cái đợt con với anh con đi một cái chùa, đi đóng góp kiểu gấu bông rồi tiền cho chùa để cho mấy em bé ở trong đấy ạ. Con thấy có nhiều mấy em bé nhỏ nhỏ ạ. Đấy kiểu là mấy em bé nhỏ nhỏ không có bố mẹ, con thấy cũng hơi giống con. Cái đợt mà anh Long không chấp nhận nuôi con thì chắc con cũng như thế. Thế nên là cái lần đấy là con nhớ nhất đấy. Con có sợ không? Con sợ cái cảm giác mà không có một người thân nào ở bên mình để mình dựa dẫm vào người ta ấy. Thực ra để một cách nghiêm túc nhìn nhận lại thì cái quyết định mà mình đón Long bé về nó sẽ là câu chuyện về tình thân nhiều hơn, hay là sự áy náy dây dứt của cái đạo làm người nhiều hơn? Nó sẽ là cái sự áy náy của đạo làm người nhiều hơn. Em ngồi đây hoàn toàn em có thể nói dối là lúc đó là tình thân được. Thực sự là cái thời điểm đó không có quá nhiều tình cảm với một đứa trẻ con đâu. Kể cả khi mà Long bé về ở với em rồi nha. Ngày 1, ngày 2, 1 tuần, 2 tuần em vẫn có một cái cảm giác gì là mình đang tạm thôi. Em vẫn có cảm giác là mình đang nuôi bạn này tạm thôi. Tạm thời, chắc tương lai nó sẽ có một cái điều gì nó xảy ra thay đổi. Nhưng mà dần dần em cảm nhận được tình yêu thương là khi bắt đầu cậu quan tâm em trước nha. Chứ không phải em nha. Cái cột mốc nào? Em bị bệnh, không phải cái bệnh lớn này mà em bị ốm thôi, bị cảm. Thì cậu này cậu có những cái hành động mà kiểu rất là tình cảm, mà ngay cả bản thân em chưa bao giờ nhận được cái thứ tình cảm đó luôn. Cậu cũng mon men cậu vào, xong rồi cậu ấy cũng không dám hỏi là anh có sao không đâu, nhưng mà bắt đầu kiểu cầm cái khăn đưa đó, xong rồi cậu bắt đầu cậu sờ trán, cậu thấy người lớn sờ là cậu cũng sờ xem là anh hết ốm chưa, và cậu ấy hỏi là anh có đau nhiều không, em có giúp gì được cho anh để anh đỡ đau hơn không. Dần dần nó mình mới thấy là không ngờ là con nít cũng có những cái lúc nó đáng yêu đến như vậy. Và bắt đầu em dần em bắt đầu cởi cái nút thắt ở trong lòng mình ra. Em bảo là thôi bây giờ mình phải tập. Bây giờ mình chưa có thể làm được cái điều đấy ngay thì mình tập. Bắt đầu một ngày mình ra mình thử ôm em mình một cái thật chặt xem sao. Thì bắt đầu em thích công việc đó. Mình sẽ cảm thấy cuộc sống mình đẹp hơn, đỡ áp lực hơn, và mình cảm thấy mình không đơn độc nữa. Có bao giờ vì giận quá mà anh Long dọa là anh Long sẽ bỏ con không? Có. Hồi con lớp 5, đợt đấy là cái lý do là vì con nói dối. Đợt học online, cô có gọi con để trả bài ấy, nhưng mà con không thuộc. Thế là cô bắt con bài tập về nhà hôm nay cô giao, mà phải chép lại thêm một lần nữa vì không nhớ. Kiểu lúc ấy cũng tối muộn rồi, con bị lười chép, con kiểu buồn ngủ ấy. Con chụp nhưng mà con không gửi cho cô, tại vì là con mới chép có một bản. Con mới chép một bản, thế là con không chụp gửi cô. Thì lúc ấy anh hỏi con là con chụp gửi chưa, thì con bảo là con chụp gửi rồi. Thế là anh cũng thì thôi đi ngủ đi, muộn rồi mai còn học tiếp. Không, tầm 3 ngày sau cô gọi đến, thế là anh con mới hỏi thì mới phát hiện ra là con nói dối. Thế là anh con mới cáu. Rồi anh Long dọa như thế nào? Anh Long dọa là bây giờ là em đi ra khỏi nhà đi, tại vì là anh không thể nào chấp nhận được là em nói dối anh ghét nhất là nói dối. Anh không muốn một ai nói dối, kiểu nói dối anh cả. Thế nên là con xin anh quá trời luôn. Cái thời điểm đó thì em là một cái người mà không có nhiều kinh nghiệm. Khi mà em mắng em á, những cái lời của em rất là nặng nha. Thậm chí là có cả nói tục. Có, cái này em nhận luôn. Đó, em nói tục xong em nói ra những cái câu mà thực sự là bây giờ nếu mà em nói ra mọi người sẽ mắng em rất là nhiều luôn đấy. Em đã từng nói ra một cái câu là đáng nhẽ ra tao không có trách nhiệm vì tao phải nuôi mày, cho nên mày đừng có nghĩ rằng mày ở trong như này là tất cả là chuyện đương nhiên. Không bao giờ có là đương nhiên. Nói chung là những cái câu nó nặng nề mà em nghĩ là nó ảnh hưởng đến thằng bé nhiều lắm ấy. Cho nên cuối cùng mới dẫn đến một cái chốt, đó là đuổi ra khỏi nhà. Nếu không sao, thật ra là đuổi thì là mình hù thôi chứ mình không đuổi. Nhưng mà cái mạch tâm lý nó phải đi từ đó thì mới đến được cái kết luận đúng đấy. Rồi. Và kết cục của câu chuyện đó là em nói là em ghét anh. Thì lúc đấy em kiểu em bị kiểu bị đơ luôn. Em ghét những cái cách anh đối xử với em như thế, mà nó nói được cái câu đó luôn. Tự em khóc nhú lên. Em bảo tại sao em lại ghét anh? Em cũng hỏi ngược lại nó một cái câu rất là vô tri, như là anh yêu em, quý em như thế, tại sao em lại ghét anh? Đó, kiểu vậy. Em bắt đầu thôi mình đi vào đi ngủ đi. Em bắt đầu cả đêm đấy em không ngủ được.
Em bảo là thực sự mình làm cái gì mà nó ghét mình thật, mình cũng nghĩ chủ quan thôi. Thì cuối cùng là hai anh em ngày hôm sau ngồi nói chuyện 3 tiếng đồng hồ. Vì cái chuyện là tại sao em nói em ghét anh. Thì em bảo là em ghét anh bởi vì mỗi lần mà anh mắng em, anh chỉ cần mắng đúng những cái gì mà em sai thôi. Mỗi lần anh mắng em, anh lại lôi tất cả những cái chuyện mà em đã sai từ trước đó. Anh đã mắng em rồi mà anh lại tiếp tục anh mắng lại em lần nữa. Bắt đầu lúc đấy em nhận ra, em bảo là không, thật này mình ra thì em xin lỗi. Con mong muốn anh Long sẽ thay đổi điều gì để bảo vệ cho sức khỏe? Con muốn anh ý bảo là cái mấy đợt này con không nhớ rõ lắm nhưng mà theo như con thấy anh ấy hay tắm muộn đi. Anh ấy đi làm về muộn nên là anh ấy tắm được, nhưng con cũng thấy cái tắm muộn nó muộn cũng không tốt cho sức khỏe. Không tốt. Con muốn anh thay đổi điều đó hả? Vâng. Nếu như con có một điều ước thì con sẽ ước cái gì? Nếu như mà có một điều ước thì con ước là con với anh con có thể đoàn tụ với cả ba mẹ ở sống trong một cái nhà nó bất kỳ gì đấy cũng được. Em lần đầu được nghe Long bé nói ra đó là Long bé mong có ba mẹ ở cùng. Mặc dù em luôn bảo với cả Long bé là sau này lớn lên em phải vị tha, dù thế nào thì đó cũng là bố em. Nếu mà bố em muốn nhận em thì em bắt buộc em vẫn phải gọi một tiếng bố. Còn cái đối xử hay như nào, tình cảm đó là em quyết định. Thực sự là mình cũng cảm thấy rất là xúc động, bởi vì biết là cậu bé này cậu cũng đâu đó cậu có những cái tình cảm mơ hồ dành cho bố, mặc dù cậu không biết mặt bố cậu đâu. Nhưng em có thấy được cái sự khác biệt giữa em với Long bé trong cái trải nghiệm không ở cùng với ba mẹ không? Bản thân em thì em thấy không có quá khác nhiều đâu, hoặc là tại vì do em chưa cảm nhận được. Chị sẽ nói một vài cái khác, bởi vì chính cái khác này đôi khi nó sẽ làm cho mình gọi là sao, mình cẩn trọng hơn. Thứ nhất, cái ký ức của Long bé về gia đình đó, nó rõ hơn của em. Cái gì là mẹ, cái gì là ba, cái gì là gia đình. Thực ra cái ký ức đó của Long bé nó đầy đặn, nhưng mà của em thì nó không có nhiều. Điều này nó có thể tạo ra những cái lần chạnh lòng. Ví dụ một ai đó nói với em rằng là tao không nuôi mày nữa đâu. Hồi kể còn bé nhiều khi mình cũng nghe cái câu đó từ một ai đấy, mình thấy nó bình thường. Nhưng với Long bé đó là một lần nữa mình bị bỏ rơi. Thực sự bây giờ em đang rất lo, bởi vì em biết là tuổi dậy thì có những cái sự nổi loạn nhất định. Ngày xưa mình cũng vậy đó, thì mình không phải là mình áp đặt, nhưng mà ngày xưa là ai đuổi em đi luôn đó. Em có nghĩ rằng là em vẫn phải làm một cái việc mà rất nhiều ông bố bà mẹ khác cũng đang quan tâm, đó là làm sao để mình có thể bớt thời gian cho công việc và gia tăng cái thời gian kết nối với Long bé không? Nó có thành một mục tiêu của anh Long lớn không? Chị hỏi câu này là trúng tim đen em luôn á. Kiểu như là đúng là em đang dành rất ít thời gian cho Long bé, nhưng mà em hay kiểu như là người ta gọi là đóng tiền góp à. Kiểu như là ví dụ một tuần có thể em không gặp được Long bé quá nhiều để mà chơi cùng Long bé, nhưng mà em sẽ trả góp cho Long bé bằng những cái chuyến du lịch mà chỉ có hai anh em thôi. Ví dụ em có một ngày rảnh là em sẽ đi chơi full time luôn. Chị nghĩ nó là một cách, em cứ duy trì cái cách đó. Nhưng mà ví dụ trong cương vị một người mẹ nha, một người mẹ bận rộn thì chị nghĩ đây là cái cách tạm thời thì nó vẫn đang ổn, và thực ra nó phải như vậy thôi. Đó là cái nguyên tắc ít thôi nhưng đều đặn. Chúng ta ở trong vai trò của một người nuôi dưỡng một đứa bé, chúng ta hay bị căng thẳng chỗ này là tôi không có nhiều thời gian. Vì mình hình dung á là thời gian dành cho một đứa bé nó phải nửa ngày, hoặc nó phải 3 tiếng đồng hồ, hoặc là nó phải là một cái sự kiện long trọng gì đó, cái tự nhiên mình cảm thấy không đủ thời gian. Nhưng thực ra không phải như vậy. Chúng ta chỉ cần đều đặn là được. Tại sao phải đều đặn? Bởi vì chính cái sự đều đặn, thứ nhất đứa bé nó luôn luôn được định vị lại trong mối quan hệ với mình, là mỗi ngày trôi qua thì mình có một cái người thân bên cạnh hiện hữu một cách rất là vật lý luôn. Nhưng không cần dài, tại vì thực ra em kêu nó ngồi dài nó cũng không thích đâu. Chào nhau 1 tiếng khi em đi làm, nhưng mà phải chào thật trân á, chào thiệt lòng á, chứ không phải là chào cho có đâu. Mà anh đi làm và em phải nhìn mắt mặt nhìn mặt để nhận ra cái biểu cảm ngày hôm đó của em mình. Trước khi đi ngủ có thể chỉ cần 5 phút thôi, để có thể nói về một cái câu chuyện vẩn vơ nào đấy, nhưng mà nó phải đều đặn. Và không đều đặn trong những trường hợp em đi làm thì có thể ok chấp nhận gián đoạn 1-2 ngày. Có một đợt cậu hỏi em ấy, cậu tự nhiên cậu lò dò 11 giờ đêm sang Hoàng, anh ơi tại sao anh không chúc em ngủ ngon? Ôi. Và thực sự là cái điều đấy là cái điều rất thiếu sót của em luôn ấy. Em bảo Long bé là bây giờ không cách này nhá, nếu mà anh lỡ quên
thì phải sang nhắc. Đúng rồi. Đó, nhắc anh quên thì nhắc anh, thế từ đấy là cậu nhắc. Thôi thì bây giờ chị hy vọng rằng là cũng có thể có những cái đối thoại mà nó không mới, nhưng đôi khi trong một cái bối cảnh đặc biệt như thế này, nó cũng là những cái lời nhắc nhở để hai anh em đồng hành được với nhau trong cái thời gian sắp tới, bởi vì sóng gió có thể nó vẫn còn ở phía sau. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Chào mừng sự quay trở lại của tiến sĩ tâm lý Tô Nha và bạn Long Chun. Sao nãy giờ ở trên đó là hai chị em có ổn định không? Dạ ổn định ạ, tụi tôi thiên hạ thái bình lắm. Theo Long bé nghĩ coi là nãy giờ có cái gì nói với cô Lan mà anh Long không có biết không? Từ từ. Các con thấy là không. Đối với ba mẹ nuôi của em thì những gì mà ba mẹ nuôi giáo dục em thì có cái điểm nào mà em áp dụng để em giáo dục Long bé? Thật ra là rất nhiều. Thật ra đa số là em nghĩ là 80-90% luôn á. Ngày xưa bố mẹ nuôi em luôn hướng là lúc nào cũng phải làm những cái việc tốt, hoặc là rất là nhiều những cái việc là ăn cơm thì không có được cúi gằm mặt xuống. Khi mà người lớn người ta chưa có ăn thì mình không có được chọn rồi gắp rồi ăn cái miếng mà mình cứ lật lên lật xuống. Hay là cái việc mà Long bé ăn bị rất là nhanh, ăn cứ vục vục, và khi mà đồ ăn về đến một cái là không cần đợi anh ra ăn mà cứ ngồi ăn trước. Đó, thì những cái điều đấy thì em vẫn luôn dạy Long bé, và em thấy là thật ra nó cũng là những cái điều tốt mà bố mẹ em đã dạy cho em. Có khi nào mình cũng nên cảm ơn vì điều đó không nhỉ? Em luôn biết ơn bố mẹ nuôi của em trong mọi hoàn cảnh, trong mọi lúc. Bởi vì em không tìm được một ai đối xử với em ở trên cuộc đời này mà có cái lòng nhân hậu cao lớn như bố mẹ nuôi của em ấy. Ngày hôm nay ngồi ở đây, nếu mà bố mẹ có xem được chương trình này, con cũng muốn gửi một cái lời cảm ơn rất là nhiều đến bố mẹ. Cái người mà cho con được cái cuộc sống và một cái tư duy tử tế như ngày hôm nay. Thôi, chị Lan ém cái món quà này nó cũng nãy giờ rồi. Dạ. Bây giờ chị Lan nghĩ là đã đến lúc mà chị Lan sẽ đưa cái món quà ra để tặng cho hai anh em. Bây giờ sao Tâm? Một là mời hai anh em đứng dậy, hai là mời hai anh em nhắm mắt lại. Chị nghĩ là hai bạn nhắm mắt lại đi. Xin mời ạ. Các bạn có thể mở mắt ra và nhìn thẳng về phía trước được rồi đó. Bố mẹ. Yêu thương. Chào cô chú. Con mời cô chú ngồi ạ. Ôi sao chương trình hay thế ạ? Bố mẹ em bận lắm luôn. Nãy giờ chắc là cô chú đã nghe được hết những lời mà con trai của mình chia sẻ rồi. Cảm xúc của cô chú như thế nào ạ? Con rất vui và hạnh phúc. Mà cũng không biết nói gì hơn. Mẹ rất vui. Những điều con đang làm hôm nay làm mẹ rất hạnh phúc. Con là một cậu bé rất nghị lực. Mẹ cảm ơn con đã đến bên đời mẹ. Mơ Long bé luôn là cậu bé ngoan, nghe lời anh và nghe lời bác. Bác vẫn luôn theo dõi anh em, và bác thấy con rất trưởng thành. Hãy cố gắng hơn nữa. Thật ra đây là một cái sự tiếp nối rất là thần kỳ ở trong cuộc sống của em. Và mẹ nuôi em cũng là một trong số những lý do mà để em phải lăn tăn, nghĩ ngợi và em đưa ra quyết định khi mà em nuôi Long bé. Vì nếu mà ngày xưa mà em không được bố mẹ nuôi của em nuôi em thì chắc là bây giờ em rất là tệ nạn luôn đấy. Em phải chia sẻ thật thế, bởi vì em sống ở trong một cái môi trường rất là tệ luôn á. Cảm ơn bố mẹ rất nhiều. Long bảo mẹ ơi mẹ, bây giờ mẹ con như thế thì Long không có ai. Thì cô có nói là thôi cứ cho con em về đây. Vì bản thân con ngày trước cũng thế. Và những cái gì con nhận được thì ngày hôm nay con trả. Nói chung cậu bé về Long dạy đền như thế này không đơn giản đâu. Rất nhiều vấn đề. Anh Long, anh dạy từng tí một. Mình thấy thay đổi từng ngày. Bạn ngồi bạn biết rằng là bạn biết mời cơm, bạn biết lấy đũa cho mọi người lớn, bạn biết mời. Nhưng ngày trước hoàn toàn là không. Đến giờ phút này thì bên cạnh anh thì thấy đẹp trai ra này, rắn giỏi lên này, ngoan. Cái thỉnh thoảng là vào vẫn gọi điện nhắn tin cho bác. Gọi điện cho bác. Bác có khỏe không? Bác ăn gì chưa? Cũng rất là ngoan.
bố mẹ em là một cái động lực về kinh tế giúp đỡ cho em trong khoảng thời gian mà em quyết định em nuôi con này, tại vì hồi đấy không có tiền chị ơi. Em nói thật chị, ví dụ như em là bố ruột của em là em của bố Chiến thì là vẫn là bà con họ hàng với nhau, nhưng mà Long bé đối với bố mẹ em thì là một người ngoài luôn. Cô chưa có bàn. Long Chun thì tâm lý là cũng rất là muốn nuôi em, nhưng lúc đó thì Long Chun chưa kiếm được tiền, thì hai cô chú mới nói chuyện là thôi thì cứ mang em nó về, cái tiền bạc thì không phải suy nghĩ gì hết, có nhiều thì mình tiêu nhiều, không có thì mình tiêu ít, nhưng mà không phải lo cái chuyện đấy, thì mới tự tin mới đưa Long bé về. Mẹ em cũng còn nói với em là nhưng mà rõ ràng khi mà nhận nuôi một đứa trẻ thì bắt buộc là con phải trách nhiệm. Em càng áp dụng cái sự trách nhiệm vào cuộc đời của Long bé thì mọi thứ tốt đẹp nhất của cuộc đời nó càng đến với em. Cho nên là không biết nói gì hơn là cuộc đời em được như ngày hôm nay là nhờ bố mẹ của em. Và mình được một cái Long lớn ngày hôm nay thì để cho Long bé có một cái nơi thực sự tự tin để có thể trưởng thành. Nhưng mà vẫn cho ông anh 3 điểm. Bây giờ có cộng thêm điểm chưa? Giờ cộng thêm điểm với anh chưa? Dạ. Thấy anh có hiểu mình không? Có. Bây giờ thì sẽ đến với là một cái chuyên mục mà đối với chị Lan rất thích. Xin mời quý vị đến với chuyên mục If I Were You. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Long bé muốn anh Long Chun thay đổi điều gì và con thương anh Long Chun như thế nào, con cứ nói. Em muốn anh thay đổi là muốn anh đỡ nóng tính hơn với em trong mọi việc ấy. Anh nói nhé, cách đây 2 năm thì em đã từng nói là em ghét anh, và anh cũng đã xin lỗi em về điều đó. Anh muốn hỏi là trong có khoảng thời gian sau tất cả mọi chuyện đó thì đã có lần nào mà em còn cảm thấy ghét anh nữa không? Là lúc nào? Những cái lúc mà anh nóng tính. Hãy thông cảm cho anh vấn đề đó. Thì anh biết là nó chỉ là lời nói thôi, nhưng mà anh đã làm em tổn thương rất nhiều đúng không? Em mong muốn anh sẽ là một người anh như thế nào? Em chỉ mong là anh đỡ nóng tính hơn với em trong mọi việc thôi. Anh luôn đòi hỏi em sẽ phải cố gắng hơn rất nhiều những đứa trẻ khác. Vì một phần là tại có một số cái thời điểm anh nghĩ là anh sẽ không đồng hành cùng với em được trong cuộc đời của em vì anh bị bệnh. Anh sợ một ngày bất ngờ nào đó anh sẽ không còn sống nữa. Nên là anh luôn áp lực về việc là em phải tự lập tất cả mọi thứ. Hôm nay anh muốn chia sẻ với em điều này để hy vọng là em sẽ hiểu cho anh vào những lúc mà anh dùng những cái từ ngữ rất là nặng nề với em. Anh chỉ muốn em làm người tử tế thôi. Còn anh không mong gì cao siêu ở em cả. Em hãy thật vui và thật hạnh phúc là được. Anh mong rằng là sau tất cả mọi chuyện đã qua thì anh muốn xin lỗi em vì tất cả những điều mà anh không đúng. Anh chỉ muốn đơn giản là xin lỗi em nếu mà bất cứ một lúc nào đó em cảm thấy em là người thừa thãi trong cuộc đời của anh. Nhưng mà đến ngày hôm nay anh khẳng định là anh sẽ trách nhiệm với em đến hết cuộc đời của anh. Còn khi anh không còn nữa thì bắt buộc em phải tự trách nhiệm với cuộc đời của mình nhé.
Tha thứ nhé. Còn gì không vui không? Thương quá. Khi mà Long bé có mặt ở trong cuộc đời của Long Chun nó đều có lý do cả. Thì lý do đó là để cho hai anh em hạnh phúc, ngày càng hạnh phúc nhiều hơn. Này khóc nhiều đấy, Chun rồi khóc nhiều này. Thương. Chị nghĩ Long bé là một người rất là hiểu chuyện. Có những cái sự việc mà Long bé hiểu chuyện đến mình đau lòng. Nên là hãy để cho cậu bé là một cậu bé đúng nghĩa. Từ bây giờ mà em muốn khóc thì em cứ khóc nhé. Anh không cấm em khóc nữa. Yeah. Yeah. Trời, người ta tính giơ tay, người ta cũng ve luôn kìa, mà không ve với người ta. Love a day, yêu mọi người. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Khi mà chúng ta sinh ra một em bé và chúng ta trưởng thành cùng với em bé đó vốn đã không phải là một điều dễ dàng rồi. Vậy thì khi mình là một đứa bé đã phải rất là chật vật để trưởng thành, và bỗng dưng sẽ phải ở trong trách nhiệm nuôi dạy một đứa bé nữa như một người cha người mẹ, điều đó nó không phải khó gấp đôi mà nó sẽ là khó gấp rất nhiều lần. Tuy nhiên ngày hôm nay thì điều quan trọng nhất mà chúng ta chứng kiến được ở đây, cốt lõi đó là mình thiện ý với cái vai trò đồng hành đó. Có thể là anh Long lớn nhiều khi lỡ lời, anh Long lớn cũng chỉ là ông anh thôi, nhưng mà cái điều quan trọng là anh Long lớn luôn nỗ lực để có thể mang đến một cái cuộc sống hạnh phúc, một cái quá trình trưởng thành tốt nhất cho em của mình. Và mỗi ngày trôi qua thì bạn ấy đều cố gắng để có thể sửa sai. Chị nghĩ là cái tinh thần đó là một cái tinh thần rất là cốt lõi, và chị tin là từ cái tinh thần đấy, cũng như bao nhiêu ông bố bà mẹ khác, chúng ta chỉ cần thiện ý và luôn luôn mong muốn được đồng hành với các con thôi. Còn cái câu chuyện mà mình buộc phải hoàn hảo nó không phải là vấn đề, bởi vì đâu có ai hoàn hảo sẵn đâu. Chúng ta sẽ phải sau những cái lần sai thì mới hoàn hảo được. Và đặc biệt đó là sai thì xin lỗi. Xin lỗi xong thì sửa lỗi. Và các bạn sẽ hiểu cho nhau và bỏ qua cho nhau trên cái hành trình mà chấp nhận và lắng nghe nhau. Cũng như có thể có rất là nhiều những cái hoàn cảnh đang theo dõi chương trình, mình cũng đang là một người chị hoặc đang là một người anh, và mình cũng đang chăm sóc các em. Thì hy vọng là các bạn sẽ tìm thấy hạnh phúc trên cái hành trình đồng hành này. Và con cũng xin được cảm ơn cô chú đã nhận lời của chương trình mà bay một cách bí mật vào đây và xuất hiện rất là bất ngờ. Và thay cho lời cảm ơn đến nhân vật nhỏ của chúng ta thì chương trình có một phần quà, đó là set quà Cool xin được gửi tặng cho bạn nhỏ. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Chương trình được đồng sản xuất bởi thương hiệu Love Cool và MCV Group và sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh MCV Media. Bây giờ thì chúng tôi xin phép được chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Cool 100% sữa tươi từ trang trại bò sữa chất lượng cao, hỗ trợ cao lớn và đề kháng.